Mậu Thân 1968 đã lùi vào dĩ vãng, nhưng đêm giao thừa năm ấy vẫn hằn sâu trong ký ức tôi. Đồng đội tôi, người ngã xuống giữa lòng phố Huế, người vĩnh viễn nằm lại bên bờ sông Sài Gòn, họ đã không còn kịp thấy ngày đất nước thống nhất. Tôi còn sống, còn tiếp tục bước đi trên con đường mà bao người đã ngã xuống. Mùa xuân năm ấy, tiếng pháo giao thừa hóa thành tiếng súng xé trời giành độc lập. Họ đã hy sinh trong những ngày máu lửa nhất để tôi còn được đứng đây mà nhớ về họ hôm nay. Và giờ đây khi nhìn lại tôi mới hiểu rằng cái giá của hòa bình không chỉ đơn giản là những tờ hiệp định hay một vài cuộc đàm phán trên bàn giấy, mà đó là sự đánh đổi bằng máu thịt của cả một thế hệ đã đi trước.